Chắc chắn là tới rồi. Vui quá.
cùng cũng lắp xong cái trống rồi nha anh em. Mai mình sẽ kéo lên trên đỉnh. Anh em thấy trên đỉnh còn có 4 cái trống bự rồi, mai thêm một cái là 5 cái, quá trời bự luôn. Đó, trống bự nằm dưới đây nè, thấy không? Rồi giờ về thôi, mai làm tiếp. Đây anh em chuẩn bị lên trụ để kéo trống mét 8 lên đây. Đây cái trống mét 8 đây. Đây, đó, đó mình sẽ kéo lên tới trên đỉnh luôn. Đây sợi dây cột đây cho bắn lửa luôn. Dây cột đây, bắn lửa luôn. Đây anh em chuẩn bị lên trụ để kéo trống mét 8 lên đây. Đây cái trống mét 8 đây. Đây, đó mình sẽ kéo lên tới trên đỉnh luôn. Đây sợi dây cột đây cho bắn lửa luôn. Dây cột đây, bắn lửa luôn. Đây anh em đang lên trụ đây. Mang 4 sợi chứ để biết 4 người đây xả luôn nè. Đây xe không lên đây. Nè, có một miếng này nè. Đúng không? Rồi. Giờ chuẩn bị kéo lên thôi. Lên nha. Không có rồi, qua đó đâu. Lấy ra. Ai leo lái con thương vậy? Rồi nè. Rồi. Rồi, nhẹ bóng. Đây con kéo không vậy mà sao nhẹ vậy? Quay lại. Từ đó. Để xoát xuống như thẳng xuống dưới cho không quay qua. Không lên cũng đừng mà. Quay bên nào? Này đúng không? Dùng cái cách liền luôn á, nó nặng lắm. Quay ra đây. Quay qua vậy. Không, Phiên qua đây là gì? Phiên qua đây chứ. Qua. Cái lên đây nó lên được mà. Rồi, lên. 1 2 3 lên bà con ơi. Em không lên được đâu. Đâu? Bạn thầy mà. Lên bà chúng tôi. Cái gì có đẩy hai anh lên cái đẩy này. Dạ. Rồi lên. Đồ, khỏe dữ vậy. Đẩy lên ơi. Rồi. Rồi, để từ từ lên. Lên đi chỉnh kéo giờ đây thì hài không rồi đó. Rồi, đúng người điệu tay luôn nè. Đúng người điệu tay là khỏe của em. Do hồi bữa cái con dây kéo lên nó nặng hay sao á. Quấn vô đi. Đứng chậm cũng vậy à. Cao rồi. Dạ cao quá. Không thấy.
Cùng lắm rồi chạy lên tới cái gì rồi cắm súng mạnh lên. Rồi. Có thích kéo đâu mà không lên tự. Được chưa? Rồi lên từ tôi. Từ. Rồi lên đi. Thôi. Cuốn chồng nữa đi. Đâu. Giữ đây cái đường nó có thế để tự giờ đặt ra được. Cuối cùng cũng làm xong được cái chạm này nha anh em. Cái trống bự đó kéo lên rồi đó. Giờ trình trù mình có 5 cái luôn. Hôm nay làm xong mau quá, cố gắng làm cho xong để bắt còn ở đây nữa. Bây giờ anh em làm xong hết rồi, anh em sẽ di chuyển xuống thành phố Long Xuyên. Từ đây xuống thành phố Long Xuyên là khoảng 80 cây số, anh em đi tới 7-8 giờ tối mới tới. Rồi coi đá banh luôn, nay mình ủng hộ Việt Nam mà. Thôi anh em thu dọn đồ nghề đi thôi. Chào anh em nha.